Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi và bạn thân Hương Hương vô tình thuê được nhà xác. Mỗi ngày nửa đêm đều có tiểu quỷ gõ cửa, gửi đến cơm trộn cho. Hương Hương nghi ngờ là người trung gian đang giở trò. Ngày hôm sau Hương Hương chết. Đêm đó tôi mơ thấy có người kéo tôi. Ha ha ha, tôi vừa ngủ quên. Tôi nghe thấy tiếng kêu cót két trong phòng khách. Mở cửa xem, phát hiện Hương Hương đang ăn một bát cơm sống. Hạt gạo đen như mực, được bọc trong một lớp thứ gì đó. Tôi còn gọi cô ta vài tiếng, cô ta cũng không để ý đến tôi. Lúc này tôi mới phát hiện ra cô ta đang mộng du. Ngày hôm sau tôi nói với Hương Hương tình hình. Hương Hương nói không thể nào. Ngôi nhà mới chúng ta vừa chuyển đến, chưa kịp mua gạo. Có phải đêm qua là tôi nằm mơ không? Ai biết buổi tối tôi lại nghe thấy tiếng kêu. Quả nhiên Hương Hương lại đang ăn cơm sống. Tôi lấy điện thoại ra lén ghi lại video. Ngày hôm sau Hương Hương trực tiếp chết lặng. Nhưng gạo này từ đâu ra vậy? Tôi sẽ thu dọn đồ đạc và chuyển đi ngay lập tức. Căn nhà này thật sự không thể ở được nữa. Nhưng Hương Hương lại không tin tà. Xác định là do ông chú trung gian đó gây ra. Gặp hai cô bé, cố tình thiết kế một số sự kiện siêu nhiên, nhân cơ hội lừa tiền. Nhưng người trung gian này có khả năng hơn thế nữa, cũng không thể kiểm soát cơn mộng du của bạn. Ngoài ra, bây giờ mắt bạn bị đen, ấn đường cũng đen. Không phải gặp ma mới lạ. Người môi giới chắc chắn có chìa khóa dự phòng. Lén vào nhà vào ban đêm, phun thuốc mê khiến người ta mất kiểm soát tinh thần hay gì đó. Dù sao đi nữa, chúng ta phải nắm bắt bằng chứng tối nay. Gọi cảnh sát đi. Vậy Hương Hương và tôi ở trong nhà và ngoài nhà đều đầy camera giám sát. Thức đến hơn 3 giờ đêm vẫn chưa thấy động tĩnh. Khi hai tôi buồn ngủ quá, đột nhiên có người gõ cửa. Bang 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 bang. Hai chúng tôi nhanh chóng xem camera Ngoài giám cửa sát. không Không có ai. Tôi nghe nói chỉ có quỷ mới gõ cửa. Có thể thật sự có ma không? Hương Hương nói ai yếu. Bóng ma sẽ gõ cửa. Vù một tiếng liền ghé cửa vào rồi. Chắc là ông chủ đó đang thử nghiệm. Chúng ta ngủ chưa? Đúng lúc đó, cánh cửa lại vang lên. Nhưng lần này chúng tôi cứ nhìn chằm chằm vào camera giám sát. Bên ngoài của thật không có ai. Tôi hoàn toàn hoảng loạn. Chắc là bên trung gian đó có gì trong cửa. Mô phỏng tiếng gõ cửa. Hương Hương nói xong liền đi mở cửa kiểm tra. Ai ngờ vừa mở cửa, Hương Hương đã bất động. Gọi hắn cũng không thấy trả lời. Tôi nhanh chóng đi qua. Phát hiện trong tay hắn lại cầm một bát cơm trộn cho. Cô ta nắm lấy nó và bắt đầu nhét nó vào miệng. Tôi giật cốc bát rơi xuống đất. Ai ngờ Hương Hương lại nhảy lên tiếp tục ăn, cho đến khi một mảnh vỡ cắt đứt ngón tay, hắn mới đột nhiên tỉnh lại. Hương Hương nhìn tình huống này lập tức sụp đổ. Chúng tôi lập tức thu dọn đồ đạc. Vừa sáng đã chạy ra ngoài. Nhưng ai biết vừa chạy ra khỏi cổng cộng đồng, Hương Hương bị một chiếc taxi bất ngờ xuất hiện đâm chết. Toàn bộ thân thể bị đánh trúng. Quay lại và chạy theo hướng khác. Một nhân viên bảo vệ ở cửa đột nhiên xông ra ngăn cản tôi. Đừng đi xa hơn nữa. Thứ phía sau bạn, nó sẽ không vui. Tôi không dám động đậy nữa. Tôi đang định giải thích tình hình cho ông bảo vệ. Ông bảo vệ im lặng. Tôi biết rồi. Nói xong, hắn liền từ trong túi móc ra một cây chu sa hồng thần khí trong tay tôi. Về nhà trước đi, đừng chạy lung tung. Tình huống này tôi hoàn toàn không có manh mối. Đành phải về trước nói sau. Tôi vừa trở về, bảo vệ đang đến. Ngay khi ông ấy vào nhà, đầu tiên lấy ra một tấm bùa chú dán sau cánh cửa. Động tác này khiến tôi cảm thấy an tâm hơn rất nhiều. Tôi sẽ nói rõ tình hình với ông ta, lại để ông ta xem video tôi ghi lại. Nói bạn của bạn không phải đang mộng du. Hắn bị ma khống chế, da đầu tôi tê ngay lập tức. Đại gia lại cầm gạo trên mặt đất lên ngửi. Trong gạo này trộn là cho hương, cơm trộn cho là cơm của người chết. Liên tục ăn 3 ngày liền sẽ sinh hồn xuất khiếu. Sau đó, ma quỷ sẽ chiếm lấy cơ thể của cô ta. Đột nhiên hoảng sợ. Vậy là hắn bị xe đâm chết cũng là do ma quỷ làm sao? Con quỷ đó đã theo dõi hắn rồi. Làm sao có thể để hắn sống sót rời khỏi đây? Hắn chết rồi, tự nhiên đến lượt bạn. Tôi lập tức quỳ xuống cầu xin đại gia cứu tôi. Đại gia nói tổ tiên hắn học đạo. Bởi vì cùng con gái đi học ở đây. Tự mình không có việc gì làm thì đến làm bảo vệ để giết thời gian. Vừa vặn hôm nay có thể cử động tay chân một chút. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Chỉ thấy đại gia lấy la bàn ra đi 2 vòng trong phòng. Cuối cùng dừng lại trước cửa sổ. Sau đó lấy dao ra và cào một lá cờ trên cửa sổ. Bên trong còn có một lớp sơn lót màu đỏ. Đại gia cầm la bàn vào một bên. Con trò của la bàn quay điên cuồng. Đại gia cau mày. Thì ra là vậy. Tôi không hiểu điều đó có nghĩa là gì. Đại gia nói đây không phải là cờ đỏ, mà là máu chó đen. Máu chó đen thường được quét trên quan tài, ngăn chặn người chết.
cũng chính là dân gian nói vĩ mô trấn sư. Nhưng nếu quét trên cửa ra vào và cửa sổ của ngôi nhà, có thể tạo thành phòng dưỡng sinh với mô hình hung dữ hơn. Loại phòng này thường dùng để nuôi thi thể sống, cho nên mới có tiểu quỷ gõ cửa đưa người chết. Đầu tôi nổ tung ngay lập tức. Lần nữa cầu xin đại gia cứu tôi. Đại gia lập tức lấy ra một chiếc gương có vẽ bùa chú, treo ở góc tây nam của ngôi nhà. Ông ấy nói đây là trấn trại, có thể tạm thời ổn định khí trường trong nhà. Hắn đi chuẩn bị một ít pháp khí, khi đến giờ sẽ đến để bắt ma. Trên tay tôi có bảo vệ dây đỏ chu sa, ác quỷ không dám đến gần. Còn đặc biệt nói với tôi dù buồn ngủ đến đâu cũng không được ngủ, nhất định phải đợi hắn trở về. Tôi nhớ, nhưng tôi đã không ngủ cả đêm qua. Cộng với căng thẳng cao độ, chú bảo vệ vừa đi không lâu, tôi không thể chịu nổi nữa. Thế là tôi thực hiện cuộc gọi video cho bạn trai đang du học ở nước ngoài. Muốn anh ấy nói chuyện với tôi. Tôi sợ anh ấy lo lắng cho tôi, không nói với anh ta chuyện xảy ra ở đây. Ai biết khi tôi vuốt tóc, hắn nhìn thấy sợi dây đỏ trên tay tôi. Đột nhiên sắc mặt thay đổi lớn. Sợi dây đỏ này ai đưa cho em? Giọng nói của anh ấy làm tôi căng thẳng. Tôi sợ anh ta nghĩ nhiều quá thì nó là do bạn bè tặng. Ai biết bạn trai bảo tôi cởi ra ngay, nói đó là sợi dây đỏ ma, là để đánh dấu ma. Đầu tôi đột nhiên to lên. Khi chúng tôi mới yêu nhau, bạn trai nói ba của anh ấy là tiền xuất mã rất nổi tiếng ở Đông Bắc. Bản thân cũng sinh ra mắt âm dương, có thể nhìn thấy đủ loại quái vật. Lúc đó tôi luôn nghĩ anh ta đang khoe khoang. Nhưng vì tôi yêu anh ấy, mọi thứ đều phụ thuộc vào anh ấy, hạnh phúc với anh ấy. Không ngờ hắn thật sự hiểu chuyện này. Vậy, tôi đã nói với anh ta mọi thứ. Bạn trai sợ hãi, mắng tôi chuyện này. Sao không gọi cho anh ta trước, mà là tìm một người lạ? Anh ấy đã nói với tôi nhiều lần trước khi ra nước ngoài, sao không đề phòng? Trong nháy mắt tôi đã rất bối rối. Nhanh chóng cho anh ấy video, nhìn cái gương kìa. Bạn trai hoàn toàn hoảng loạn. Đây không phải là một trấn trại, mà là gương chiêu hồn. Câu thần chú trên đó là chú chiêu hồn. Sau một lúc, xương sống của tôi lạnh hết rồi. Làm sao có thể như vậy? Sau đó bạn trai lại nhìn quần áo dán trên cửa và cái cửa sổ có máu chó đen. Hoàn toàn hiểu toàn bộ logic. Trực tiếp nói bảo an đại gia là ngoại quỷ sư. Em bị hắn lừa rồi. Bạn trai nói trước hết, căn phòng này không phải là nhà xác. Bởi vì nhà xác là quét máu mèo đen, không phải máu chó đen. Máu mèo đen, chó đen trừ tà. Quét máu chó đen, nó sẽ biến ngôi nhà thành đại dương, phong thiên. Tiểu quỷ không vào được, cho nên chỉ có thể gõ cửa bên ngoài. Điều này giải thích tại sao bạn cùng phòng sau khi mở cửa mới có cách gặp gỡ. Mà tấm gương chiêu hồn này treo ở góc tây nam của căn phòng. Đường tây nam và đông bắc chính là đường ma phong thủy trong nhà. Bởi vì trên cửa sổ có sơn máu chó đen, cho nên con ma muốn vào nhà chỉ có thể đi theo đường ma. Và phía đông bắc của ngôi nhà này, đó là cửa chính của ngôi nhà. Bởi vì trên cửa có ngưỡng, mắc không được ngưỡng thì không vào được nhà. Cho nên tên bảo vệ kia lại dán cái rìu lên cửa, mở cửa cho ma. Như vậy ma có thể thuận lợi vào nhà, sau đó đi theo đường ma đến vị trí gương chiêu hồn. 2 giờ sau, đó là lúc 12 giờ chưa đến mặt trời, con ma đó sẽ thúc giục gương chiêu hồn, buộc linh hồn của bạn ra khỏi cơ thể. Sau đó, nó sẽ đi theo dấu hiệu của sợi dây đỏ ma, khoảnh khắc gắn liền với bạn. Và người bảo vệ đó sẽ đến kịp thời, thu phục linh hồn của bạn, hoàn thành tái sinh. Bạn trai nói xong tôi hoàn toàn suy sụp. Đánh chết tôi cũng không ngờ lại là một logic như vậy. Nhưng bọn em vừa chuyển đến đây, sao hắn biết? Bạn trai nói người nuôi ma này cải trang thành nhân viên bảo vệ. Bởi vì mỗi ngày đều có thể nhìn thấy mỗi người ra vào khu phố. Nếu con ma ông ta nuôi nhìn thấy một cơ thể nào đó, hắn sẽ tìm cơ hội ra tay đoạt. Và tôi là người được chọn. Chỉ là khi chúng tôi ở bên nhau, mỗi ngày anh ấy đều đọc cho tôi nghe một số pháp bảo hộ thể. Gã này không thể trực tiếp tấn công tôi. Vì vậy, sử dụng bạn cùng phòng làm mồi nhử, sau đó tìm cơ hội buộc dây đỏ cho tôi.
làm hỏng cơ thể bảo vệ của tôi như thế này. Phần còn lại nằm trong kế hoạch của hắn. Tôi hoàn toàn chết lặng. Bạn trai thấy tôi vẫn không phản ứng được, bảo tôi nhặt cái bát mà tôi đã làm vỡ tối qua. Xem những gì được viết dưới đáy bát. Tôi lật lại xem. Ngay lập tức linh hồn không còn nữa. Trên đó viết tên tôi bằng bút đỏ. Mã Tiểu Thiến. Tôi hoàn toàn suy sụp. Ai có thể chống lại một âm mưu như vậy? Bạn trai bảo tôi đừng hoảng. Anh ấy sẽ không để ai làm tổn thương tôi. Sau đó, bảo tôi đặt chiếc gương chiêu hồn, cởi áo cardigan ra, ném vào nhà vệ sinh. Tất cả pháp khí đều sợ bẩn hôi thối. Như vậy là có thể nhanh chóng phá vỡ trận pháp. Sau đó tháo dây đỏ lăn ra và ném vào. Ai biết sau khi tôi tháo ra, trên tay còn có một vòng vết đỏ. Rửa thế nào cũng không rửa được. Bạn trai cũng hoảng sợ. Không ngờ sợi dây đỏ này lại mạnh đến vậy. Nhưng anh ấy đang ở nước ngoài, không kịp đến cứu tôi. Tôi sắp phát điên rồi. Chẳng lẽ bây giờ tôi chỉ có thể chờ chết ở đây sao? Lúc này bạn trai đột nhiên hỏi tôi. Năm mới, chuỗi vòng tay màu xám thơm màu đỏ anh ấy tặng tôi, có mang theo bên cạnh không? Cuối cùng tôi cũng tìm ra được. Bạn trai lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, nói chuỗi vòng tay màu xám thơm này là hắn xin từ Bạch Vân. Chuyên môn tần tử bảo đạo trưởng mở qua ánh sáng, bảo tôi đeo lên tay đối diện với sợi dây đổ. Có thể kiềm chế sức mạnh của quận Quỷ Hồng. Ít nhất có thể giữ cho tôi an toàn hôm nay. Anh ấy sẽ mua vé máy bay ngay bây giờ và về nhà để cứu tôi. Và nói đi nói lại với tôi, quỷ sĩ kia biết trận pháp bị ép buộc, chắc chắn sẽ làm lại trò chơi để lừa tôi vào hố. Đừng bao giờ tin bất cứ ai. Tôi nhớ. Ai biết vừa cúp điện thoại không lâu, bảo vệ đến gõ cửa. Bây giờ mới hơn 9 giờ. Tại sao ông ta lại đến đây? Chắc là ông ta cảm thấy có người phá vỡ trò chơi của mình, cho nên đến sớm. Trong lòng tôi hoảng sợ không được. Nhưng nếu tôi không mở cửa, ngược lại sẽ khiến hắn càng thêm nghi ngờ. Tôi nghĩ rồi, tốt nhất là đừng đánh rắn động rừng. Bên cạnh đó, bây giờ tôi có vòng tay màu xám thơm để bảo vệ cơ thể. Cũng đừng sợ hắn. Thế là tôi mở một khe cửa, nói tôi không khỏe cần nghỉ ngơi. Đây là kết thúc của MBCB. Không cần phải lo lắng nữa. Ai biết ông ấy nhìn thấy tôi mang theo khi vòng tay màu xám thơm. Bạn lấy chiếc vòng tay này ở đâu? Tôi nhanh chóng giấu tay sau lưng, bạn không thể kiểm soát được. Nói xong là phải đi đóng cửa. Ai ngờ hắn vừa giơ tay lại chặn cửa. Tôi đang giận, mắng nếu ông ta tiếp tục như vậy, tôi sẽ gọi cảnh sát. Hắn lại vẻ mặt lo lắng nói đứa bé. Bên trong không phải là tro thơm, là tro cốt. Quả nhiên ông ta muốn đổ tội bạn trai tôi, hủy bỏ sự đề phòng của tôi và làm lại trò chơi. Tôi cũng không muốn nói chuyện vớ vẩn với ông ta nữa, rồi đóng cửa lại. Ai ngờ ông ta lại lấy ra một cái la bàn, ngay bên cạnh vòng tay màu xám thơm của tôi. Kim sứ bên trong lập tức bắt đầu xoay điên cuồng. Tôi lập tức chết lặng. Những ai xem phim Ma Lâm Chính Anh đều biết, la bàn gặp ma, kim từ bên trong sẽ xoay. Bóng ma càng gần, kim sẽ quay càng nhanh. Lúc này nhân viên bảo vệ nói đứa trẻ, có người muốn hại bạn. Tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Bạn trai tôi không thể hại tôi. Gã bảo vệ lại gần tôi một chút. Người ta nói dối, nhưng la bàn không nói sự thật. Trong lòng tôi do dự. Nếu la bàn của bạn là giả thì sao? Nói xong tôi liền đóng cửa lại. Tôi không thể vì lời nói của một người lạ. Tôi nghi ngờ người bạn trai đã yêu tôi 3 năm, mà bảo vệ già vẫn ở cửa tiếp tục hô to. Vòng tay tro cốt của đứa trẻ mới là sợi dây đỏ ma. Hắn sẽ dẫn ma vào nhà và giết bạn. Bạn không được mang theo. Tôi trực tiếp bịt tai lại rồi chui vào chăn. Ngay lập tức trong đầu xuất hiện tiếng u tai. Đầu tôi trùng xuống, vô tình ngủ thiếp đi. Trong lúc mơ hồ, tôi cảm thấy có người đang kéo góc lưng tôi. Tôi nhìn lên nhưng không có ai. Tôi dùng chân kéo chăn, đặt tất cả các góc chăn dưới cơ thể. Sau đó trùm đầu lên. Chỉ cần đặt bàn tay có vòng tay màu xám thơm ra ngoài, tôi nghĩ nó sẽ an toàn. Ai ngờ chăn trên người tôi lại nặng nề. Rõ ràng là có ai đó đang nằm trên người tôi. Ngay sau đó là một cái lạnh. Khí lạnh xuyên qua tấm chăn dày liên tục thấm vào. Tôi sụp đổ ngay lập tức, không dám động đậy. Bạn trai không phải nói
Vòng tay cho hương có thể xua đuổi ma quỷ không? Tại sao nó không hoạt động? Vấn đề là anh ta nói đây là một căn phòng cao ngất trời, ma không vào được. Tại sao lại có bóng đè? Chẳng lẽ bảo vệ nói đúng? Chính chiếc vòng tay này đã dẫn ma vào nhà. Nếu nhân viên bảo vệ không nói dối tôi, dấu đỏ trên cánh tay kia, nó sẽ hoạt động. Vậy, tôi nhanh chóng đưa tay kia ra khỏi chăn. Hai pháp khí bất kể cái nào, miễn là có một cái hoạt động. Nếu cả hai đều không hiệu quả, vậy thì tôi cũng nên chết. Tôi nhận mạng này. Ai biết tôi vừa đưa tay ra ngoài, đột nhiên một bàn tay to lạnh thấu xương nắm chặt tay tôi. Tôi đóng băng ngay lập tức. Linh hồn không còn nữa. Lúc này một âm thanh kỳ lạ truyền đến. Đến lượt bạn ăn. Mong muốn sống sót của tôi bùng nổ ngay lập tức, la hét dữ dội nhảy ra khỏi giường. Lão nương liều mạng. Tôi vẫy tay, trên giường nhảy và cào vào không khí, cho đến khi tôi hoàn toàn mất sức và quỳ xuống giường. Mới phát hiện vừa rồi là gặp ác mộng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng tôi cảm thấy một mùi hôi thối kỳ lạ trong miệng. Không phải mùi hơi thở sau khi thức dậy. Và lúc này, tôi lại cảm thấy như có thứ gì đó trong răng. Tôi dùng đầu lưỡi chọn mạnh bên trong nửa ngày. Một cái gì đó cứng từ răng rơi ra khỏi khe. Hóa ra là một hạt gạo sống. Tôi lập tức hoảng sợ. Tôi nhanh chóng mở điện thoại ra kiểm tra camera giám sát trong nhà. Hóa ra tôi giống như người bạn thân nhất của tôi, Mộng Du đến cửa. Vừa quay người lại, trong tay có thêm một bát cơm trộn cho thơm. Sau đó điên cuồng nhét vào miệng. Tôi hoảng sợ, chạy về phòng khách, tìm thấy một cái bát trên bàn, đũa. Trong bát là tôi ăn nửa bát cơm trộn cho thơm còn lại. Đáy bát cũng viết tên tôi là Mã Tiểu Thiến. Làm sao có thể? Nếu vòng tay cho hương có thể dẫn ma vào nhà, tại sao không trực tiếp ép tôi ăn cơm trộn cho hương? Nó dẫn tôi đến cửa. Chẳng lẽ ở cửa còn có một con quỷ khác? Hắn không thể vào nhà vì một lý do nào đó. Tôi càng nghĩ càng loạn. Tôi nhanh chóng gọi cho bạn trai, nhưng điện thoại của anh ấy đã tắt nguồn rồi. Tôi biết anh ta đang ở trên máy bay. Tôi nhanh chóng bình tĩnh lại. Chắc là gã quỷ này, cái dây đỏ ma quỷ này cho tôi dẫn ma vào nhà. Nếu không phải bạn trai tặng tôi vòng tay màu xám thơm, tôi có thể đã chết từ lâu rồi. Nhưng đột nhiên tôi lại nghĩ, vòng tay màu xám thơm, bên trong cơm trộn cho thơm đều có cho thơm. Có liên quan không? Tôi vừa sắp xếp lại tâm trí, đột nhiên lại nổ tung. Tôi nhanh chóng hít thở sâu vài hơi để điều chỉnh tâm trạng. Tuyệt đối không thể ở trong tinh thần như vậy nữa. Không thể vì sợ hãi của mình và tùy tiện phán xét. Tôi phải bình tĩnh lại. Nhưng ngay lúc đó lại có tiếng gõ cửa. Tôi cứ tưởng là tên quỷ sư đó lại đến rồi. Ai biết nhìn qua mắt mèo, hóa ra là một cô dọn dẹp. Tôi mới nhớ ra, khi chúng tôi mới chuyển đến, tôi đã hẹn với một công ty nội trợ, cứ 3 ngày đến dọn dẹp một lần. Tôi nhanh đi mở cửa. Tôi nghĩ dù sao cũng có người đi cùng tôi. Ai biết vừa mở cửa, Di nhìn tôi lần đầu tiên mặt lộ ra sắc mặt sợ hãi. Sao ấn đường của bạn tối thế? Tôi nhanh chóng vào nhà vệ sinh và soi gương. Quả nhiên, so với bạn cùng phòng trước đây, các triệu chứng sau khi ăn cơm trộn cho hương cũng giống nhau. Tôi lại bối rối. Ai ngờ lúc này Di đã vào nhà rồi. Nhìn thấy nửa bát cơm trộn cho thơm trên bàn, lấy lên và ngửi. Nhớ mày, sao bạn ăn những thứ này? Lúc này tôi mới nhớ ra là quên dọn cái bát này rồi. Vì vậy, hãy nhanh chóng nói mình mua một ít lê ngỗng. Trong nhà không có lò hương, dùng gạo này làm lò hương. Nói xong là phải lấy đến lấy đi. Ai ngờ gì nói bên trong không phải là tro thơm, là tro cốt. Đầu tôi nổ tung ngay lập tức. Làm sao có thể là tro cốt? Cô ấy nói cô ấy từng làm việc ở lò hỏa táng. Tro cốt thấy nhiều rồi. Tro cốt chủ yếu là màu xám trắng, sẽ có một mùi hôi lạ. Xám thơm nhiều thành màu xám đen, sẽ có mùi gỗ nhẹ. Nói xong, lấy một túi thơm từ cổ của mình. Nói đây là lần trước khi làm việc ở lò hỏa táng, dùng để xua đuổi tà ma. Màu sắc mùi hoàn toàn khác với trong bát. Tôi điên rồi. Cái này căn bản không cần nghi ngờ.
Bởi vì những gì trong miệng tôi thực sự có mùi. Tại sao bạn trai và ông bảo vệ kia đều nói đây là cho thơm? Không thể nào cả hai đều nhìn nhầm. Và lúc này, Di lại nhìn thấy vòng tay màu xám thơm trên tay tôi. Trong vòng tay này của bạn cũng là tro cốt. Hắn nói như vậy, ngược lại trong lòng tôi lập tức có biến. Chắc anh ta đang làm việc với anh bảo vệ đó. Mục đích là để tôi tháo vòng tay bảo vệ ra. Cho hương, tro cốt, tôi thực sự không thể phân biệt rõ ràng, nhưng tôi cũng không thể tin bất cứ điều gì anh ấy nói. Bên cạnh đó, nhân viên bảo vệ và dọn dẹp nghe như một gia đình. Thế là tôi tìm một cái cớ. Nói nhà không cần dọn dẹp nữa. Để hắn đi trước, tôi sẽ trả tiền. Ai ngờ hắn lại kéo tay kia của tôi lên. Mặt hoảng loạn nói: sao trên tay bạn còn có một sợi dây đỏ? Hai sợi dây đỏ ma giam giữ linh hồn trời đất của bạn. Cơm trộn cho tàn phá linh hồn của bạn. Bạn không sống nổi đêm nay đâu. Tôi ngay lập tức lộn xộn. Nếu cô ta và nhân viên bảo vệ ở cùng một nhóm, tại sao ngay cả cô ta cũng nói như thế? Đây có phải là chơi khó để có được không? Đúng lúc đó, tôi bỗng chóng mặt. Di ơi, đỡ tôi với. Mặt đầy sợ hãi, bọn họ bắt đầu bắn linh hồn. Nhìn cánh tay bạn kìa. Tôi đây, tôi cũng có một luồng khí đen trên cánh tay, đang lan rộng. Tôi hoàn toàn hoảng loạn. Điều này hoàn toàn cho thấy vòng tay của bạn trai không hoạt động. Hắn thật sự muốn hại tôi sao? Tôi nhanh chóng cầu xin dì cứu tôi. Dì tôi liền rót một cốc nước ấm. Sau đó đổ cho thơm trong túi thơm vào. Khuấy rồi đưa cho tôi, sắp uống rồi. Tôi cầm tới đây đang muốn uống. Đột nhiên trong tiềm thức có một giọng nói tuyệt đối đừng uống. Tôi không biết phải làm gì nữa. Nhưng tôi có thể nhìn thấy bằng mắt thường, khí đen này đã lan ra toàn thân tôi rồi. Tôi không thể quản lý nhiều như vậy nữa. Nhắm mắt lại một hơi uống xuống. Quả nhiên, khí đen trên người bắt đầu biến mất. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Dì nói hộp tro này đã được dâng trước mặt Phật hàng trăm năm. Rất hiệu quả. Ác quỷ tuyệt đối không dám vào người lạ nữa. Chỉ cần vượt qua đêm nay là mọi thứ sẽ ổn thôi. Tôi muốn dì tôi ở đây với tôi. Dì nói mình đã can thiệp vào nhân của người khác. Cần đến chùa niệm Phật ăn chay vài ngày. Nếu không bản thân sẽ có kiếp nạn. Nói xong quay người đi rồi. Ai ngờ cô ta vừa ra khỏi cửa không đi được mấy bước, đột nhiên đầu ngửa ra sau. Có vẻ như ai đó đã túm tóc cô ta. Tôi vẫn chưa biết chuyện gì đang xảy ra. Một tiếng rắc rắc. Toàn bộ cơ thể của dì bị gấp thành hai đoạn từ thắt lưng. Tôi lập tức phát điên. Đóng cửa lại. Không khí cũng không dám thở. Chắc là vì cô ấy đã cứu tôi, đắc tội với quỷ dữ, bị trả thù. Tôi không biết phải làm gì. Tôi cố gắng bình tĩnh lại, phân tích lại tình hình. Về cơ bản là chắc chắn là bạn trai và bảo vệ đang hại tôi. Bởi vì một người sống là như vậy, chết trước mặt tôi. Tôi không có lý do gì để nghi ngờ cô ta. Nhưng tại sao bạn trai lại muốn hại tôi? Tôi không hiểu gì cả. Tôi nhìn vòng tay màu xám thơm trên tay, ném thẳng vào nhà vệ sinh. Ngay lúc này, điện thoại di động vang lên. Tôi giật mình, nhặt lên xem là bạn trai. Hắn xuống máy bay rồi. Tôi bình tĩnh lại. Trước khi tìm thấy bằng chứng cụ thể, tôi vẫn không thể giật mình. Ngoài ra, tôi vừa ăn cho hương trước Phật do dì tặng. Miễn là tôi có thể không còn bị họ mê hoặc nữa, ngày mai tôi sẽ sống. Vì vậy, kết nối điện thoại. Bạn trai nói anh ta vừa xuống máy bay, ước tính sẽ về nhà sau 1 giờ nữa. Hỏi tôi có người lạ không? Tôi nói thẳng là không. Mọi thứ diễn ra theo sự sắp xếp của anh ấy. Tất cả đều tốt. Bạn trai lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Nói trước khi lên máy bay, bạn bè đã kiểm tra thông tin về ngôi nhà này của tôi. Một cô gái đã treo cổ tự tử ở đây. Mẹ hắn liền mời một dưỡng ma sư ở đây để giúp con gái cô ta tìm người thay thế. Bây giờ về cơ bản, chắc chắn là cô gái đó thích cơ thể của tôi. Cho nên dưỡng quỷ sư mới biết các loại bố trí. Và bạn phòng tôi đã ăn cơm trộn cho Hương 3 lần, sau đó bị xe đâm chết. Đây gọi là hiến tế. Bởi vì dưới đáy bát có viết tên tôi. Tất cả là về tôi. Mà thân phận của dưỡng quỷ sư đã bị bại lộ, cho nên hắn nhất định sẽ để mẹ của cô gái ra trận, dẫn tôi ăn cho cốt của cô gái. Như vậy tên nuôi ma sư kia có thể hoàn thành việc thay thế cơ thể. Tôi phải cẩn thận với phụ nữ trung niên.
Đầu tôi to ngay lập tức. Nhịp điệu tôi vừa làm lại rối tung lên rồi. Nhưng nếu gì dọn dẹp, thật sự là mẹ của nữ quỷ. Làm sao cô ta có thể bị gấp đôi trước mặt tôi? Tôi có thể tin mẹ sẵn sàng hy sinh mạng sống để hồi sinh con gái. Nhưng tôi không tin con gái có thể tự tay giết mẹ như vậy. Vậy thì chỉ còn lại một khả năng. Bạn trai phát hiện ra dì đã cứu tôi. Cứu để sắp xếp lại và làm tôi bối rối. Nhưng tôi vẫn không hiểu tại sao anh ấy lại muốn hại tôi. 3 năm trước, chúng tôi gặp nhau tại sự kiện CB tuần lễ của trường. Mọi người đều nhân cơ hội này đủ loại quan hệ xấu. Chỉ có anh ta xác định tôi. Nói tôi là món quà trời ban cho anh ấy. Hắn sẽ dùng cả đời quý trọng. Tôi không tin những lời ngọt ngào này. Hắn đã theo đuổi tôi 1 năm. Tôi cũng cảm nhận được sự chân thành của anh ấy. Mới đồng ý hẹn hò với anh ta. Cho nên hiện tại tình huống này tôi căn bản không thể chấp nhận được. Tôi cũng không thể quản lý nhiều như vậy nữa. Nếu hắn muốn hại tôi cũng sẽ không làm cho anh ấy cảm thấy tốt hơn. Ai ngờ ngay lúc này lại có người gõ cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo. Hóa ra là ông bảo vệ đó. Lại đến. Thay vì liên tục bị họ mê hoặc. Sao không để tôi làm trước? Thế là tôi mở cửa. Ngay lúc nhân viên bảo vệ bước vào cửa, tôi đập một cây gậy bóng chày vào đầu ông ta. Hắn ngã xuống đất. Tôi đang định lấy sợi dây để trói hắn. Đột nhiên thấy trong tay hắn cầm một tờ giấy. Tôi cầm lên xem. Hóa ra là thông tin chủ sở hữu của tài sản. Chủ nhà là bạn trai tôi. Căn nhà này do bạn tôi thuê qua trung gian. Tôi không biết gì cả. Nhưng làm sao chủ nhà có thể là bạn trai tôi? Học phí đại học của anh ấy đều phải dựa vào người vay tiền trong khuôn viên trường. Làm sao có thể mua được căn nhà đắt như vậy? Nhưng dù sao, điều này càng chứng minh bạn trai đang bố trí hại tôi. Nhưng bảo vệ này có thông tin. Cho tôi xem nghĩa là gì? Không phải hắn cùng với bạn trai tôi sao? Vì vậy, tôi đã trói ông ta lại. Sau đó đánh thức ông ta bằng nước lạnh. Cầm dao làm bết trên cổ hắn. Hỏi ông ấy ý ông ấy là gì? Ông bảo vệ nhìn thấy cái này không hề bối rối, mà trực tiếp hỏi tôi, có phải vừa rồi có một phụ nữ trung niên đến không? Tôi yêu cầu ông ta nói thẳng. Không phải thi thể của dì ở ngay cửa sao? Ông ơi, để tôi ra ngoài xem. Tôi nửa tin. Đến cửa xem. Thi thể không còn nữa. Nhà chúng tôi là một thang 2 hộ. Bên kia không có người ở, cho nên không thể có ai phát hiện ra. Thỉnh thoảng có người đi ngang qua chắc chắn cũng sẽ gây ồn ào. Nhưng tôi không nghe thấy gì cả. Vậy cái xác đâu? Trong lòng tôi không khỏi hoảng sợ. Lúc này đại gia lại hỏi tôi, người phụ nữ đó có cho tôi ăn gì không? Da đầu tôi tê ngay lập tức. Không biết có nên trả lời câu hỏi này không? Nhưng nhân viên bảo vệ rõ ràng là đọc câu trả lời từ phản ứng của tôi. Thở dài. Xong rồi. Tôi trực tiếp bị lừa. Đại gia nói người phụ nữ đó là một con ma. Đó là cái tôi nhìn thấy ở cổng. Hắn đến để lừa bạn ăn tro của con gái hắn. Nếu không chết rồi, tại sao ngay cả thi thể cũng không có? Đầu tôi nổ tung. Làm sao có thể như vậy? Nhìn vào gương đi. Xem ấn đường của bạn đen như thế nào rồi. Tôi chạy vào nhà vệ sinh. Quả nhiên toàn bộ trán của tôi đều đen ngòm. Tôi sắp phát điên rồi. Nhanh chóng hỏi đại gia chuyện gì đang xảy ra. Đại gia nói từ khi hắn nhìn thấy tôi mang theo tro cốt, từ thời điểm vòng tay, ông ấy biết tôi sẽ bị cuốn hút bởi trò chơi. Vì vậy, ông ấy đã đi đến nghiệp vụ, muốn tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra trong căn nhà này. Còn ai nữa? Lúc này mới biết trong căn phòng này từng có một đôi tình nhân nhỏ. Cô gái chết vì ung thư. Mẹ không chịu nổi đòn cũng tự sát. Người đàn ông biết viết ở nhà. Bắt đầu tìm kiếm. Sinh thần 8 chữ là thân thể của quỷ 8 chữ, để đưa cô gái sống lại. Lúc này tôi mới phản ứng lại, thảo nào anh ấy nhận ra tôi ngay từ đầu. Còn nói tôi là một món quà từ Thượng Đế tặng cho anh ấy. Nhưng tôi không hiểu tại sao phải mất 3 năm mới làm được. Đại gia trực tiếp hỏi bạn trai tôi, khi ở bên tôi, bạn có tụng kinh chú với tôi lúc 12 giờ tối không? Cái này thực sự mỗi ngày đều có. Nhưng bạn trai nói đó là thần chú bảo vệ cơ thể. Đại gia trực tiếp mắng tôi ngu ngốc. Nói đó là lời nguyền. Quỷ 8 chữ trăm năm khó gặp.
Phải niệm đủ 3 năm lời nguyền bắn linh hồn mới có thể đem linh hồn thủy tinh xác thịt bây giờ. Năm là năm thứ 3, hắn tự nhiên dẫn tôi đến đây. Và người bạn thân nhất của tôi là cái bóng của máu. Bởi vì hắn đột nhiên xuất hiện, làm hỏng kế hoạch của họ. Vậy, họ đành phải để mẹ ma của con gái xuất hiện, lại làm tôi bối rối. Không ngờ mình lại đến muộn một bước. Mọi thứ đều rõ ràng ngay lập tức. Tôi tháo dây ra, liên tục xin lỗi chú. Đại gia cũng không nói nhiều, trực tiếp đặt 3 cây hương, để tôi cắt ngón tay và đặt máu lên hộp. Sau đó ở trong nhà bái một chút 4 phương 8 vị. Cuối cùng đập 7 cái đầu vào phía tây nam. Có thể mời đến âm binh bắt ma, đồng thời loại bỏ âm khí của tro cốt trong cơ thể. Nếu không khi trời tối, khi âm dương trao đổi, linh hồn tôi sẽ rời khỏi cơ thể. Đến lúc đó mọi thứ sẽ không kịp nữa. Tôi nhanh chóng tìm ra con dao cắt ngón tay, đang định bôi lên hộp. Trong tiềm thức lại có một giọng nói tuyệt đối đừng lau. Tôi không biết phải làm gì nữa. Đúng lúc đó điện thoại đổ chuông. Tôi thấy là bạn trai tôi. Đột nhiên càng thêm bối rối. Ông bảo vệ bảo tôi nhanh chóng làm lễ trước. Trong trường hợp bạn trai đang chơi trò gì đó, bỏ lỡ thời gian thì hoàn toàn xong rồi. Nhưng nếu tôi không nghe máy, chắc bạn trai tôi nghĩ có chuyện xảy ra với tôi. Nếu như đột nhiên xông lên làm gián đoạn chuyện, sẽ không rắc rối hơn sao? Ông bảo vệ suy nghĩ một chút, để tôi dẫn bạn trai lên trước. Hắn tìm cách khống chế hắn. Sau đó nói. Thế là tôi kết nối điện thoại. Ai ngờ câu đầu tiên của bạn trai lại nói, bên cạnh em có ai không? Tôi nghe lập tức thông minh. Tôi vô thức nhìn ông một cái. Đại gia lắc đầu. Tôi nói thẳng anh đã ở đâu? Nhanh lên đi. Ai ngờ bạn trai nói dù anh ấy nói gì tiếp theo. Để tôi nhất định phải bình tĩnh. Đừng có phản ứng gì cả. Khi cúp máy nói là gọi nhầm là được. Tôi không biết anh ta bán loại thuốc gì trong hồ lô. Nhưng mặt sau của tôi lại không thể giải thích được. Đổ mồ hôi lạnh, tôi cố giữ bình tĩnh. Vâng. Bạn trai nói cái đầu tiên anh ấy đến. Tôi định đi tìm người bảo vệ trước. Thấy nơi mà ai ngờ phòng an ninh không có một người. Thế là đi đến nghiệp vụ. Ai biết cửa tài sản cũng bị khóa. Hỏi xong mới biết, nghiệp vụ của khu phố này bị chủ nhân sa thải. Nghiệp vụ mới vẫn chưa vào. Không có nghiệp vụ đâu ra bảo vệ. Cho nên người bảo vệ này chính là người nuôi ma kia. Cải trang trước và đợi tôi. Tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Tôi vừa chuyển đến đây, không biết gì về tình hình ở đây. Tôi không biết bạn trai có nói dối không. Nhưng nếu nhân viên bảo vệ thật sự là cùng một nhóm với 2 con ma đó, tôi xong rồi. Lúc này bạn trai lại nói, hắn chắc chắn rằng con sư tử đó đang ở bên cạnh tôi. Bởi vì anh ta đã phá hủy hội đồng linh hồn của sư tử ma nước ngoài trước đó, cho nên hắn nhất định sẽ để cho tôi chút máu thơm. Xin chào 8 vị tứ phương, chỉ cần tôi gõ 7 cái đầu vào quận ma Tây Nam, con ma đó có thể lên người cướp nhà ngay lập tức. Không ai có thể cứu tôi. Đầu tôi lại nổ tung. Suy nghĩ vừa mới làm rõ lại rơi vào hỗn loạn. Tôi cố gắng kiểm soát cảm xúc. Nói gọi nhầm thì cúp máy. Bảo vệ đại gia cũng rất rõ ràng nhìn ra vấn đề. Tôi nói trực tiếp là anh ta sắp lên đây thì sao? Đại gia cầm cây gậy bóng chày lên rồi trốn sau cánh cửa. Rồi cánh cửa vang lên. Bạn trai lên rồi. Tôi giấu cảm xúc. Mở cửa ra. Nhưng bạn trai không trực tiếp vào, mà là đứng ở cửa nhìn chằm chằm tôi. Ngay lập tức không khí ngưng tụ. Tôi vô thức nhìn lướt qua chỗ ông bảo vệ đang trốn. Bạn trai lập tức móc ra một cây gậy gỗ từ phía sau. Vào cửa. Nhân viên bảo vệ đập cây gậy bóng chày xuống ngay lập tức. Bạn trai nắm lấy cây gậy bóng chày, vào nhà và đánh nhau với nhân viên bảo vệ. Và tôi nhân cơ hội này để nhanh chóng mở điện thoại. Phát hiện nghiệp vụ trong khu phố của chúng tôi đã bị sa thải. May mà tôi đã để lại một kế hoạch trì hoãn. Nếu không thì thật sự hiểu lầm bạn trai tôi rồi. Tôi lợi dụng bạn trai khoảnh khắc kiểm soát được xác ma nước ngoài. Nhặt một cái chai rượu, đập mạnh vào đầu hắn. Quỷ sư còn chưa kịp phản ứng. Bạn trai nhặt tấm kính lên, cắt cổ hắn. Ai ngờ vừa thở phào nhẹ nhõm, người gì dọn dẹp đó đột nhiên xuất hiện từ hư không.
biến thành một con quỷ mắt đỏ da xanh. La hét dám hại chồng tôi sẽ giết bạn. Nói xong liền nhào tới chỗ bạn trai. Bạn trai tiện tay lấy ra một lá bùa, đánh vào lông mày của dì dọn dẹp đó. Với một tiếng hét, dì lập tức hồn bay khói diệt vong. Tôi sợ chết khiếp. Mà bạn trai lại móc ra một cái phù, nói trong nhà còn có một con ma. Hắn giấu tôi sau lưng, một vòng quanh nhà, nhẹ nhõm nói xem ra nên chạy trốn rồi. Tôi ôm chặt lấy anh ấy và khóc, trong lòng một vạn xin lỗi. Bạn trai không trách tôi, mà là hỏi chi tiết của tôi. Lúc này hắn mới biết tôi đã ăn tro cốt. Vì vậy, anh ta nhanh chóng lấy một viên thuốc ra khỏi túi, nói đây là cho hương ngàn năm trước Bạch Vân đổ đường, điều chế viên thuốc hoàng hôn, có thể loại bỏ âm huyết của tro cốt trong cơ thể. Tôi nhanh chóng gật đầu. Bạn trai vội đi rót cho tôi một cốc nước nóng. Hắn thói quen uống một ngụm, kiểm tra nhiệt độ nước cho tôi. Đó là khoảnh khắc anh ấy nhìn lên. Tôi cắt cổ anh ta bằng một chai thủy tinh vỡ. Bạn trai lập tức chết lặng, trong miệng chỉ vào tôi và hỏi tại sao. Tôi cười nói bởi vì bạn nói dối tôi. Vừa rồi tôi đang kiểm tra tin tức trung gian, gửi bạn tôi ở hãng hàng không đã gửi một tin nhắn yêu cầu anh ấy kiểm tra lịch sử chuyến bay của bạn trai tôi cho tôi. Vừa rồi khi anh ấy đổ nước, bạn tôi đã trả lời tin nhắn của tôi, nói bạn trai tôi từ nước ngoài về từ nửa tháng trước. Vì vậy, bất kể âm mưu của anh là gì, bất kể mối quan hệ của bạn với họ là gì, bất cứ ai lừa dối tình cảm của tôi đều phải chết. Ngay lúc này, đột nhiên có tiếng hét của một cô gái. Tôi hoảng sợ, chỉ thấy từ nóc nhà đột nhiên bay xuống một nữ quỷ, đắp lên người bạn trai thì bật khóc. Tôi lập tức bị lừa. Dì gọi bảo vệ là ông xã, nữ quỷ này gọi bạn trai là chồng. Mấy người bọn họ có quan hệ gì? Chẳng lẽ là một nhà 4 người? Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, con ma nữ kia liền lao vào tôi, nhìn chằm chằm đôi mắt đỏ ngầu, nhổ lưỡi dài, nắm chặt cổ tôi, dám hại chồng tôi sẽ giết bạn. Tôi lập tức sợ đến chết. Nếu hắn là người, tôi còn có thể đánh với cô ta, nhưng hắn là ma, tôi không thể trả lại tay. Ngay khi tôi sắp bị ma nữ bóp cổ đến chết, đầu cô ta đột nhiên ngửa ra sau. Có vẻ như ai đó đã tóm lấy tóc cô ta, bị kéo lên ngay lập tức, bị ném vài vòng giữa không trung, đập xuống đất, biến thành khói. Tôi hoàn toàn bị lừa. Ai đang cứu tôi? Đột nhiên có một âm thanh trong không khí. Chết tiệt, dán động vào chị em tôi, là bạn thân tôi. Tôi hét lên An An. An An lập tức xuất hiện, ôm tôi khóc. Tôi nói to xin lỗi, tôi đã liên lụy đến bạn. An An nói đây là không trách tôi, hắn cũng bị bạn trai tôi lừa. Lúc chúng tôi đang tìm nhà, bạn trai đột nhiên gọi cho An An, nói rằng bạn của anh ta có một phòng không, có thể để chúng tôi ở trước. Dù sao vừa tốt nghiệp cũng không có nhiều tiền, nhưng anh ấy biết tôi luôn rất độc lập, không muốn lợi dụng bất cứ ai, cứ để An An nói dối tôi là thuê qua trung gian. Vì vậy, khi nó bắt đầu bị ma ám, An An cũng cảm thấy điều này là không thể. Sau tất cả, bạn trai tôi biết cách, không thể nào tìm cho chúng tôi một căn nhà có ma. Ai biết chuyện càng ngày càng nghiêm trọng. Hắn muốn ra khỏi đây, nói cho tôi biết sau. Ai biết vừa ra khỏi cửa đã bị đâm chết, mà người lái xe chính là con ma nữ vừa rồi. Bạn thân nói cô ta bị đập thành từng mảnh, tức giận nặng hơn nhiều so với con ma treo cổ này. Vì vậy, làm cô ta chỉ là một vài giây. Tôi ôm chặt bạn thân, không biết nên khóc hay nên cười, nhưng tôi vẫn không hiểu mấy người bọn họ rốt cuộc là quan hệ gì. Bạn thân tôi phẳng miệng nói mẹ kiếp, nếu mẹ tôi không biến thành ma, cũng sẽ bị họ lừa dối. Thì ra họ là người lương hoàng, chỉ để lừa tôi, kết hợp những câu chuyện của nhau, cho nên mới khó phân biệt thật giả. Dương quỷ sư và cô bảo vệ kia là vợ chồng. Dì chết sớm, ông ta đi khắp nơi với tro cốt và hồn ma của cô ấy, tìm người tử sáu ma làm thân thể. Kẻ biến thái là hắn chuyên môn đi các loại đại học, cách bói toán miễn phí, lừa đảo ngày sinh của các cô gái trẻ.
Chính mình đã từng gặp qua hắn, tìm hắn xem bói. Tính khá chính xác. Thế là cũng tính toán cho tôi. Ai ngờ điều này lại phơi bày số bát tự ma của tôi. Cho nên tên quỷ sư này đã lặng lẽ theo dõi chúng tôi, chờ cơ hội. Nhưng điều mà người nước ngoài không ngờ tới là số mệnh của tôi đã được bạn trai tôi nuôi 3 năm rồi. Còn niệm 3 năm lời nguyền tâm hồn xã hội. Điều này giúp anh ta đỡ được rất nhiều rắc rối. Cho nên hắn nhất định sẽ cướp lấy thân thể của tôi. Khi bạn trai tôi phát hiện ra giữa chừng, làm cho vợ anh ta xuất hiện, cải trang thành gì dọn dẹp vào nhà, lại lừa tôi ăn cho của hắn. Và bạn trai tôi không thể nào cứ như vậy từ bỏ trăm năm không gặp quỷ. Sau khi ánh trăng trắng của anh ấy chết vì bệnh tật, bạn trai không bao giờ quên, cũng nhớ sử dụng phương pháp của tổ tiên mình để ánh trăng trắng của hắn được tái sinh. Cơ hội ngẫu nhiên, hắn gặp tôi, cho nên mới có một đĩa lớn như vậy, trò chơi 3 chiều. Sau khi tôi nghe xong, xương sống sao đổ mồ hôi lạnh. Mọi chuyện chấm dứt rồi. Bạn thân nói cô ta phải đi. Tôi ôm chặt lấy cô ấy, không nỡ để hắn đi. Không có hắn, tôi không biết phải tin ai trên thế giới này. Bạn gái xoa dịu tôi nói, người càng xấu trên thế giới này càng giả vờ. Phần đời còn lại, đừng tin ai ngoài chính mình. Khi thực sự không chắc chắn, hãy tin vào giác quan thứ 6 của mình. Nhưng tôi giữ chặt người bạn thân nhất của tôi. Nếu bạn rời đi, vậy bát tự quỷ này của tôi không phải là lãng phí sao? Bạn thân nhất lập tức sửng sốt. Sao hai chúng ta không chia sẻ một thân thể, để chúng ta có thể chia sẻ tất cả niềm vui và nỗi buồn, để xem tất cả những cảnh đẹp trên thế giới, ăn tất cả các món ăn ngon. Ban ngày là tôi, đêm là bạn. Luôn luôn là tôi, luôn luôn là bạn. Bạn thân cười, ôm tôi khóc. Toàn văn xong cái tiếp theo thú vị hơn.